phơi khô để rồi làm chổi quét nhà. Trời hôm nay cũng nắng thật. Mình thấy những cây hồng dây mình trồng nó leo ra khắp bờ rào rồi. Quả của nó cũng đã to và già. Lát nữa mình sẽ cắt rồi phơi để làm nước uống. Mình thấy ở đây cũng có nhiều quả chín này. Mình thấy ăn quả hồng dây này vừa ngọt lại vừa thơm. Ăn nó rất giống mùi quả chanh leo. Ăn quả này thơm thật đấy.
Mình cắt tạm từng này thôi, khi nào ủ hết mình cắt tiếp. Mình sẽ bó lại thành những bó nhỏ như thế này, để mỗi lần mình nấu nước uống mình sẵn lấy một bó như thế này. Tự nhiên trời lại không nắng nữa nhỉ. Chỗ măng này của mình sẽ phải vất vài ngày nữa mới khô. Nếu trời mình nắng to thì cũng nhanh khô thôi. Lâu quá rồi. Mình bây giờ mình về cháu trai mình nó mua được mấy cặp bò này đẹp quá. Nhưng rất là bình thường. Cứ sau khi mình ngồi sau song sắt, mình chỉ như là dám mơ thôi.
Mình vừa mới phơi được 4 lát thôi mà trời lại mưa rồi. Tiếc thật đấy. Cái thời tiết như thế này thì không biết bây giờ cái chỗ măng này của mình nó mới khô được đây. Mình phải nhanh tay thôi, mưa kéo đến nhanh quá, mình không kịp vì chỗ măng này của mình lại bị hỏng hết. Mình cứ tưởng trời mưa to, vậy mà bây giờ lại tạnh rồi. Trời lại mưa rồi. Không biết lần này mưa có lâu không nhỉ?
Chính vì vậy, mình làm mất hết cả gia đình, mất hết niềm tin, hy vọng của mọi người. Bây giờ mình về, không biết có ai còn chấp nhận mình nữa không? Để mình còn có cơ hội để sửa sai không? Thì ra là bà đứng ở đây à? Bây giờ mình về đây, mình sẽ sống tốt để mình trở về người lương thiện. Để còn những cái gì mình bù đắp những cái gì mình đã mất. Mình thấy cái này mình cũng có lỗi với chồng, và có lỗi với vợ chồng con Duyên và tất cả mọi người. Đợt này mình về mình biết sửa sai cái bản thân của mình, sống cho tốt lên. Cuối cùng vợ mình cũng đã trở về sau bao ngày xa cách trên quê hương của mình. Mình được nghe những lời bà ấy nói, mình cũng cảm thấy rất là vui. Nhưng mà không biết rằng bà có thực hiện đúng được theo như lời bà ấy nói hay không. Bà ấy mới được ra tù, điều bà ấy mong mỏi cũng không phải là tiền bạc và giàu sang gì, mà được đứng giữa cánh đồng quê để mà ngắm nhìn phong cảnh. Bà, Ông à, thế sao ông lại biết tôi ở đây mà ông tới đây à? thì tôi nghĩ rằng bà cũng chỉ có tới đây mà thôi. Tôi nghĩ rằng cái ngày này không bao giờ tới. Suốt thời gian qua thì tôi cũng luôn tự hỏi mình là bà ở trong đó thì sức khỏe bà ra sao, và ăn uống của bà có được đầy đủ hay không. Tôi ở trong đó, ngày đầu tiên tôi cũng rất sợ, và tôi đối diện với 4 bức tường mà làm đêm. Đôi khi tôi cũng nghĩ đến, nhớ đến quê hương, nhớ đến ông và các con. Không biết là sau lời về có chấp nhận tôi hay không ạ? Nhiều lúc ạ, tôi nghĩ những việc đã xảy ra, tôi cũng thấy buồn lắm ông ạ. Mà tôi chỉ muốn ôm mặt để khóc thôi ạ. Thì tôi cũng chẳng hơn gì bà đâu. Nhiều khi tôi nhìn trên con đường nàng đi thì tôi cũng tưởng tượng rằng là bà sẽ có một ngày trở về. Tôi ở trong đó thì tôi cũng đã rất có nhiều thời gian để suy nghĩ. Và tôi cũng rất đau lòng là không phải tôi ngồi trong tạm giam, mà tôi chỉ nghĩ là không được gần bên ông và gia đình. Thì tôi cũng không oán trách gì bà cả. Ai thì cũng có những lúc nỗi lầm. Nhưng bây giờ bà cũng đã nhận ra và biết ân hận để bà sau này bà sửa sai, để bà làm lại từ đầu. Nhiều đêm tôi cũng nằm, tôi cũng suy nghĩ nhiều. Tôi và sau này tôi có trở về thì không biết ông và gia đình có chấp nhận tôi hay không. Tôi cũng chỉ mong bà là bình an trở về. Còn quá khứ thì cũng không thay đổi được, mà tương lai thì vẫn ở phía trước. Nếu bà biết hối hận và sửa sai thì chúng ta sẽ làm lại từ đầu ạ. Vâng, cảm ơn ông. Ông cũng không bỏ rơi tôi. Và những ngày trong đó, tôi nghĩ có một ngày trở về để được gặp ông. Và tôi sẽ vượt qua tất cả để về với gia đình. Thôi bà đừng nhắc đến chuyện đau buồn đó nữa. Bây giờ thì chúng ta cũng đã bắt đầu ta xây dựng lại từ đầu, và cũng mong muốn chúng ta có một gia đình êm ấm hơn và bình yên hơn. Từ nay tôi hứa với ông là tôi sẽ trở thành một con người tốt và trân trọng bên gia đình. Và tôi chỉ muốn ở bên cạnh ông thôi. Vâng, tôi cũng nghĩ rằng mình cũng lên đến nhà Duyên để mà xin lỗi Duyên. Dù chuyện đó là chuyện đau buồn, nhưng mình đã đến lúc phải đến và nói chuyện với Duyên rồi đấy. Ông nói thì dễ đấy, nhưng mà tôi vẫn chưa đủ can đảm để nói chuyện với con Duyên. Chỉ sợ nó lại chấp lại những cái việc khi xưa, cho nên rất khó không ạ? Con Duyên thì nó sống cũng rất tình cảm, mà nó cũng rất là lắng nghe. Nhưng bà cũng phải có can đảm đến để mà gặp nó đi. Tôi biết là như thế, nhưng mà những cái sự việc tôi đã gây ra trong sự việc gia đình nhà nó có chấp nhận tôi hay không ạ? Tôi không sợ gì con Duyên nó trách tôi. Nhưng tôi chỉ sợ là đến gặp con Duyên mà nó lánh mặt tôi, nó không gặp mặt tôi. Thì cho nên là trong lương tâm tôi lúc nào cũng day dứt ông ạ. Chính vì sự day dứt đó thì bà nên
trực diện để mà xin lỗi con Duyên. Mà một lời xin lỗi đó thì cũng không xóa đi được quá khứ. Thế nhưng để mà thể hiện rằng bà thực sự là bà đã thay đổi. Tôi cũng suy nghĩ nhiều rồi, mà tôi cũng không xứng đáng để bước chân vào nhà con Duyên đâu ông ạ. Nhưng mà bây giờ thì lời tha thứ của con Duyên thì nó cũng chưa tha thứ cho bà đâu. Nhưng bà cũng phải thật lòng để mà xin lỗi con Duyên. Và thời gian nó sẽ trả lời cho bà. Ông cho tôi xin một chút thời gian để mà chuẩn bị lại tinh thần, có được không? Cũng được, thế nhưng mà bà cũng không thể trốn tránh mãi được đâu. Mà bà phải tới để mà xin lỗi con Duyên. Tôi hứa khi tôi đã đủ can đảm thì tôi với ông sẽ đến nhà con Duyên để tôi xin lỗi nó thật lòng. Được, mà nói như vậy thì tôi sẽ đợi bà. Vâng, những ngày tôi ở trong tù thì ông đã ở đâu? Ông làm ở đâu? Và ông làm những cái gì để sinh sống hả ông? Thời gian bà làm ở trong tù thì tôi cũng ở những ngôi nhà hoang. Và tôi cũng sống bằng nghề đi làm thuê, hoặc lấy của để bán để mà trang trải cuộc sống của mình. Trời ơi, thế tại sao ông không tìm đến anh em họ hàng mà ông ở, ông làm ăn mà nó còn đi như thế? Tôi cũng không muốn làm phiền ai cả. Mà tôi sống cũng chỉ làm thuê và đi lấy củi. Còn hôm nào mà không làm được thì tôi cũng chỉ ăn củ khoai. Nghe ông nói này á, mà tôi thấy đau lòng. Nếu tôi không xảy ra sự phạm tội này á, thì là tôi ở nhà cùng bên ông thì ông không phải khổ như vậy. Thôi chuyện đã qua rồi. Miễn là bà đã bình an trở về. Thì thời gian mà tôi sống ở những ngôi nhà hoang đó thì cũng rất may là tôi gặp được con Duyên. Và con Duyên nó cũng đã bỏ qua và tha thứ hết mọi chuyện cho tôi. Và nó đón tôi về ở nhà nó. Bây giờ tôi cũng đang ở nhà nó đấy. Vậy à? Mà còn chuyện này nữa thì tôi muốn hỏi bà là cái số tiền đất mà bà bán đi của con Duyên ấy, thì về số tiền đó thì bà để ở đâu? Tôi nói với ông này, cái số tiền đó mà bán đất của con Duyên á, tôi cũng gửi cháu trai để gửi vào ngân hàng. Nhưng rồi đây, nếu như mà tôi với ông mà vào trong chỗ con Duyên, tôi sẽ nói chuyện lại với con Duyên và tôi sẽ rút số tiền đấy, tôi hồi lại tất cho con Duyên ông ạ. Mà tôi hỏi bà là cái mảnh đất mà bà bán của con Duyên đấy thì được là bao nhiêu tiền? Nói thật với ông là cái miếng đất của Duyên ạ, nó thuộc vào cái rừng quốc gia, nó không đáng bao nhiêu tiền cả, nó được 70 triệu. Thì tôi vẫn cầm với tôi gửi cháu trai. Vậy à? Vâng. Bà có nói thật không? Tôi nói với ông ạ, nó có sổ sách tất cả, có giấy tờ cả ông ạ. Ông cứ yên tâm. Trong thời gian mà bị giam giữ thì cháu trai của bà ở nhà liệu có tiêu đến số tiền đó không? Cái số tiền mà tôi trong tạm giam á, thì khi tôi bước chân về đến nhà thì cháu trai tôi nó cũng giao cho số tiền và giấy tờ cho tôi đầy đủ, không thiếu một đồng nào đâu ông ạ. Vậy à? Vâng. Bây giờ cái số tiền đó tôi vẫn đang cầm đầy đủ. Hay là ông có đem cái số tiền đấy vào để nói chuyện với con Duyên giúp tôi được không? Không được đâu bà. Bây giờ bà phải trực tiếp tới nhà con Duyên và xin lỗi nó. Và nói chuyện với nó thì bà trả lại nó thì mới được. Nhưng bây giờ tôi vẫn chưa sẵn sàng để nói chuyện đối diện với con Duyên đâu ông ạ. Vậy thì bây giờ tôi với bà sẽ trở về nhà cháu trai bà để nó nói chuyện lại bà. Vâng, thì cũng được. Thôi đi. Cái lúc mà ông tới đây mà ông gặp tôi thì ông có nói chuyện với con Duyên nó biết không? Không ạ, tôi chỉ nói là tôi về quê có việc thôi. Thế sao ông không nói cho con Duyên nó biết?